Hiện giờ là 6 giờ sáng. Mình đang đi mình tìm coi cái món gì dân dã vùng quê, vùng thực liễu rồi. Cái bóng có con một rồi. Lửa 120 hả? Mấy con lưng. Giờ hôm nay phải bắn ra các bạn, ít người này ảnh hưởng tới dịch Covid. Ở đây thì người ta cá lóc suối nè, cá trê suối nè, với lại cá lóc gì đây, chĩa được cái con gì ta bắt được con gì, đặt lưới bắt được con gì thì mình mua con đó thôi. Cá thiên nhiên trong cá nuôi. Nha, mở nắp ra nha. Vừa chín tới luôn, rất là thơm. Review trước cho các bạn xem ha, mời các bạn nha. Cắt chê nha. Rất ngon, ngọt luôn. Rất là ngon, đó. Ngọt lắm, rất ngọt các bạn. Nước mắm
chấm với lại nước mắm ngon, nước mắm Phú Quốc nha các bạn.